Những hình ảnh như thế này đối với người dân vườn quốc gia Xuân Thủy là đã khá quen thuộc. Họ là ai? Những chàng trai, cô gái đến từ nhiều nơi khác nhau. Họ có mặt ở đây để làm gì? Những tình nguyện viên mong muốn được đóng góp cho sự phát triển của Việt Nam là tên gọi chung cho những bạn trẻ ở đây. Tôi đã lên kế hoạch cho cuộc hành trình của mình. Thật đặc biệt khi được làm việc với nhiều loại động vật, chim chóc ở đây. Tôi cảm thấy rất thích thú. Chúng tôi thấy đây là một mảnh đất có rất nhiều tiềm năng để những ý tưởng của chúng tôi có cơ hội thực hiện. Chúng tôi mong muốn được cải thiện cuộc sống của người dân. Điều này rất quan trọng với tôi. Khi chúng tôi tới đây, chúng tôi bắt đầu làm việc. Ví dụ như chúng tôi tham gia kiểm tra khu vực, tham gia vào những dự án của vườn quốc gia, hay đơn giản là giúp đỡ người dân. Tôi nghĩ rằng đây quả thật là điều tốt cho bản thân. Hiện tại làm NGO như đây mà mình tự xây dựng nên thì nó sẽ rất là tốn nhiều công sức, mất thời gian. Hơn nữa cũng cả về tài chính nữa. Thành công sau này mới nhìn thấy nó như là một món đầu tư không sinh lợi ngay nhưng mà nó sẽ sinh lợi về sau này. Có lẽ tổ chức phi lợi nhuận Việt Nam và những người bạn của Đặng Thế Lâm được hình thành từ suy nghĩ giản dị như thế. Nguồn lợi mà Lâm và những bạn bè của anh có được chính là thực hiện những điều mình tâm huyết trong mong muốn đóng góp cho sự phát triển của cộng đồng. Rất nhiều bạn trẻ nước ngoài đã đến với Việt Nam và những người bạn để tham gia vào những công việc tình nguyện do tổ chức của Lâm sáng lập. Mình bắt đầu làm việc từ tháng 2 năm 2011. Mỗi một năm thì bọn mình đón tầm khoảng độ 15 bạn tình nguyện viên quốc tế, và từ tháng 9 năm nay cho đến tháng 9 năm sau, và các bạn tình nguyện viên Việt Nam thì tầm vào khoảng độ 30 bạn hoạt động liên tục. Bây giờ mình đang chú tâm vào hai lĩnh vực, đó là về giáo dục cho trẻ khiếm thị nói riêng và người khuyết tật nói chung, và vấn đề thứ hai nữa đó là chương trình về môi trường mà hiện tại mình đang làm ở dưới vườn quốc gia Xuân Thủy. Khi các bạn đến đây thì mình sẽ có một cái buổi tập huấn để giới thiệu về công việc và các kỹ năng cần thiết ở từng dự án, rồi sau đó các bạn sẽ tự tích lũy những cái kinh nghiệm để có thể hoàn thành được nhiệm vụ của mình. Gần 3 năm hoạt động, con số tình nguyện viên đến với tổ chức Việt Nam và những người bạn đã bắt đầu lớn dần. Họ là học sinh, sinh viên đến từ nhiều nước khác nhau. Hành trình tình nguyện của họ ở Việt Nam thường kéo dài 1 năm. Công việc tình nguyện không mang lại nguồn lợi kinh tế, nhưng bên cạnh đó các tình nguyện viên đã học được nhiều kỹ năng sống và thích ứng với môi trường mới, công việc mới. Họ cũng học để sống như những công dân Việt Nam thực thụ, tham gia vào các công việc do Việt Nam và những người bạn tổ chức. Ngày đầu tiên các bạn sang đây thì các bạn sẽ có một buổi huấn luyện về học chữ nổi, và các bạn phải học cái này để chữa bài rồi chấm bài cho các em học sinh khiếm thị. Bọn mình còn đang chuẩn bị lịch để cho các em trong năm mới, vì các em khiếm thị thì không có một sản phẩm nào đặc biệt để cho các em sử dụng. Nó rất đơn giản thôi, mình lấy một cái lịch của người mắt sáng để lấy cái bộ số, sau đó thì ghép nó vào một cái tờ như thế này, và lúc xếp số thì xếp ngược lại, đục số chữ nổi xong thì khi quay ngược lại thì nó được cái bảng như này, có 2 dòng ở một phần này, dòng trên là ngày dương còn phần dưới là ngày âm. Tuy quân số của Việt Nam và những người bạn chưa đông, nhưng ban đầu đã có những hoạt động phát triển cộng đồng hiệu quả. Dạy tiếng Anh cho trẻ khiếm thị là một hoạt động mới mẻ do Việt Nam và những người bạn tổ chức. Các thầy cô giáo ở đây đều là những bạn trẻ nước ngoài, yêu thử thách bản thân và yêu Việt Nam. Có rất nhiều điều thú vị ở Việt Nam. Tôi rất hạnh phúc vì được đến đây làm tình nguyện viên. Đôi khi quả là khó khăn để giải thích những từ ngữ tiếng Anh với các em khiếm thị. Nhưng may mắn là cuối cùng chúng tôi đã hiểu được nhau. Hiểu và mang đến những niềm hứng khởi mới, những nụ cười và sự chia sẻ mà không cần ngôn ngữ là những thành quả mà các tình nguyện viên có được. Mình bắt đầu cái trung tâm Việt Nam của những người bạn từ con số 0, cần rất nhiều sự kiên trì và cả nghị lực nữa. Nếu mà không đam mê các bạn sẽ bỏ giữa chừng. Nghị lực của nhà tổ chức, nghị lực của các tình nguyện viên đã gặp được nhau trong những hoạt động tình nguyện phát triển cộng đồng của Việt Nam và những người bạn. Đây không phải là tổ chức đầu tiên và chắc chắn không thể là cuối cùng, bởi còn rất nhiều những trái tim nhiệt huyết mong muốn được tham gia vào công việc tình nguyện vì cộng đồng.